Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Cái Bi của mình. Hôm nay mình sẽ dắt anh em ra thăm lại những mương cá thủy sinh của mình nè, cũng như mương tép với lại mương cá beta với cá ranh chu nha. Bên đây là mương cá bảy màu. Hôm nay thì có nắng lên chút xíu rồi anh em ơi, thời tiết nó cũng ấm, nó đỡ hơn mấy bữa rồi. Đây là tổng quan khu vực những cái mương cá của mình. Và bây giờ mình sẽ lấy thức ăn nha. Ở đây mình có trùng chỉ nè. Còn bên đây là có cám thái. Cám thái này để cho bên mương cá bảy màu nó ăn. Đấy, nhìn đã chưa? Chỗ đó thì mình cũng chưa có tỉa rong đâu. Mình tém mấy cái rong vô trong thành hồ á. Mình cho cái chỗ đó nó có một cái khoảng trống để tùy cá nó bơi ra chỗ đó nó ăn. Giống như là một cái giếng trời của tụi nó vậy ha. Rồi bây giờ mời tất cả các anh em cùng mình qua bên mương cá bảy màu. Ngày hôm nay số lượng ở dưới đây rất là khủng. Này là siêu khủng khiếp luôn anh em ơi. Anh em đợi xíu nha, mình đang mở cái hũ cám. Wow, có mấy em cá đuôi rất là lạ. Chút xíu nữa mình sẽ lặn xuống cái mương này quay cho anh em xem nha. Có nắng lên nè, quá đẹp anh em ơi. Giờ mình sẽ cho một chút xíu cám để mình nhử cá nó lại chỗ này. Rồi để tụi nó tập trung đầy đủ, cái mình sẽ quay lại chỗ này cho anh em xem nha. Ở dưới góc này nè anh em, rong phát triển rất là tốt luôn. Cái mương này chủ yếu là để mình thả những con cá lỗi, những con cá già ra ngoài mương này hết. Và tụi nó ra đây đẻ ra rất là nhiều cá con luôn anh em ơi. Ôi, con này rất là to, siêu nhiều. Đó, có rất là nhiều anh em xem video của mình xong là về setup cái mương giống y chang mình luôn. Qua đây quay cho anh em xem nè. Bên đây là cái hồ đất để mẹ mình trồng rong đuôi chó. Nhưng mà mùa này á, nó lạnh với lại không có nhiều nắng á, nên là rong nó không có phát triển tốt lắm. Nó cứ teo teo vậy đó. Bên đây hôm bữa là mẹ mình làm rớt mấy con cá bảy màu qua đây, mà mình thấy tụi nó vẫn sống khỏe trong này luôn anh em. Thế nên là mình mới làm những cái ao mini ở ngoài sau phòng của mình á. Chút xíu nữa sẽ ra ngoài đó quay cho anh em xem nha. Bật máy quay cho anh em xem trước luôn. Mình định chờ nước nó trong hẳn rồi á, cây nó mọc lên phát triển rồi mình quay cho anh em xem. Nhưng mà chờ nó hơi lâu, bữa giờ chờ 2 ngày mấy rồi mà nó vẫn chưa trong hết được. Đấy, anh em thấy đã chưa? Trời ơi, cái góc này nó là triệu view nha anh em. Rồi cho tụi nó ăn miếng cám nè. Có những anh em mới xem kênh của mình á thì chưa biết ở trong mương này mình trồng cái gì. Mình sẽ chia sẻ với tất cả các anh em luôn ha. Những cái cây mà xanh xanh như thế này á, mà được mình trồng rất là nhiều ở trong mương. Đó chính là cây rong tiểu bảo tháp. Cái màu xanh của nó là không đụng hàng nha anh em. Theo mình là nó là một trong những loại rong mà đẹp nhất đúng á. Màu sắc nó rất là tốt. Rong đuôi chó thì màu nó sẽ xanh đậm hơn. Nhưng mà cái loại rong này á, nó chỉ thích hợp để trồng những cái hồ ở ngoài trời, hay là những cái hồ mà có ánh sáng mạnh thì nó mới sống được nha. Còn mình đem vô trong hồ kính mà mình nuôi cá bảy màu á, mình nuôi trong nhà thì cái cây rong này nó sẽ không sống được, mà chỉ có rong đuôi chó nó mới sống được ở trong cái môi trường đó thôi. Rong đuôi chó là nó sẽ khỏe hơn cây này. Trời ơi anh em nhìn nè. Quá trời cá luôn anh em ơi. Rồi mình cho tụi nó ăn thêm chút xíu nữa nha. Ôi. Những cái loại cá ở dưới đây á, lúc trước là mình thả những con cá bảy màu thuần ra đây. Nhưng mà trong mương này thì càng ngày những cái loại cá mà nó lai với nhau á anh em. Bây giờ nó cho ra rất là nhiều những cái con cá lạ lạ luôn.
Hồi nãy là mình chia sẻ với anh em về cây rong tiền bảo tháp ha. Còn ở đây á, cây màu đỏ này nè là cây phát đài. Cây này là sống trên cạn, nhưng mà mình thả xuống dưới nước nó vẫn sống được nha. Với điều kiện là anh em đừng có để cho nước nó ngập hết mấy cái lá này, cây nó không thở được là nó mới bị hẹo thôi. Cũng giống như là cây súng hay là cây sen hay là cây ấu thái mà mình trồng mới lấy về mà mình trồng á, nước nó cao quá nó làm mà ngập cái lá, cây nó không thở được thì đảm bảo nó hẹo hết trơn ha. Mặc dù là mấy cây đó là nó chuyên sống ở dưới nước rồi, nhưng mà bị nước ngập khỏi lá là sẽ hẹo. Nhiều quá trời nhiều luôn anh em ơi. Mà quay góc này anh em nhìn nó sẽ rõ và đẹp hơn nè. Tại vì bên kia nó bị ngược sáng á. Rồi qua bên đây quay cho anh em xem tiếp nha. Này rất là nhiều rong luôn. Và tới cái chỗ này anh em thấy cái gì lạ lạ không? Mình mới đặt mấy cây ấu thái trên mạng về để trang trí vào trong cái mương của mình nè, cũng như là những cái ao mini mà mình mới vừa set up ở ngoài sau. Mình cũng mới trồng vào thôi mà ngoài đó nước nó đục quá nên mấy hôm nay chưa có ra video cho anh em xem ngoài đó được. Cây ấu thái mình cũng sẽ trồng cho nó nổi cái lá lên trên như thế này nha. Còn những cái cây nào mà cái phần lá nó ngắn á, thì hạ nước xuống hoặc là đặt nó bên một cái hồ thấp nước hơn là mình có ươm ấu thái ở bên đó. Mới về cái lá nó dập hết trơn, nó te tua anh em ơi. Thế nên nó là phải dưỡng tụi nó lại cho tụi nó bám rễ vào trong những cái hũ đất mà mình để sẵn như thế này nè. Đó, nó bám rễ xuống đó, nó bắt đầu hút được cái dinh dưỡng á, thì cái cây nó mới phát triển trở lại nha. Còn ở trong góc này là mẹ mình có trồng một cây một bụi, chứ một bụi này là thị trúc nha. Ở khu vực chỗ này thì nó rất là mát mẻ luôn, vì phía trên đây là có cây ổi nè. Đó anh em thấy không, siêu mát mẻ luôn. Bây giờ đang là tầm khoảng 2 giờ rưỡi chiều nha. Trời hôm nay thì trong xanh rất là đẹp. Để mình cho tụi này ăn chút xíu nữa. Bây giờ nó súm vô đây nó đòi ăn quá trời luôn nè anh em ơi. Có những cá thể rất là lạ luôn. Ở trại mình thì không nuôi cái bọn HBLU như thế này nha. Cái này là tự nó lai ra giữa con Fungold với lại con HBLU luôn á. Con này là nó có cái bảng màu xanh ngọc. Còn cái bộ HB Blue ở trại mình nuôi á thì nó là màu xanh dương. Màu xanh dương thì nó sẽ cho ra đời con không có bị nhiễm nha anh em, không bị nhiễm đỏ. Bây giờ mình sẽ cho tụi cá này ăn chút xíu nữa, rồi qua bên mương cá Ranchu với mương cá Beta bên đó quay cho anh em xem. Beta này mình cũng chuẩn bị lên được mấy bầy rồi, nên là chuẩn bị có cá Beta thủy sinh thả ra ngoài mương đó để quay cho anh em xem. Thì đợt này mình làm cái dòng cá Beta Koi Nemo nhiều ấy, nên là nó sẽ có rất là nhiều màu sắc. Trên một con cá thôi mà nó có tới tận 4-5 màu luôn á anh em. Nhìn rất là đã. Anh em thấy không? Mình thả cám vô là chưa được 5 giây là hết cám rồi. Anh em nhìn bên đây nè. Đó, trời ơi. Quân nguyên này rất là đông nha. Và tụi nó len lỏi ở dưới những cái ngọn rong này rất là nhiều.
để mình tranh thủ cho tụi nó ăn. Ăn xong thì chút xíu nữa mình còn phải đi giao hàng nữa anh em ơi. Mình chút xíu nữa sẽ giao hàng dưới phố cổ Hội An. Anh em nào mà xem video về mương cá của mình á, muốn có những cái loại cá bảy màu như thế này để thả vào trong mương thì liên hệ cho mình nha. Thì mình đảm bảo với anh em sẽ gửi những con cá tơ khỏe mạnh, nó chỉ bị nhiễm màu chứ nó không bị tặc hay là bị quẹo xương gì hết nha. Mấy con đó là mình sẽ thả ra ngoài đây hết. Như anh em thấy trong mương nè, mấy con quẹo lưng là mình cho ra đây, hay là những con cá nó bị già, rồi những con cá bị tưa vây tưa đuôi nhiễm màu là ra đây hết nha. Mấy con cá này mình chỉ chia với anh em với cái mục đích là để giảm tải bớt, chứ mỗi tháng là trại mình là loại những con cá không đạt chất lượng này bỏ ra ngoài mương rất là nhiều. Mà cái mương của mình anh em thấy nè, siêu dày đặc luôn, giờ là không có chỗ thả nữa luôn á anh em. Không có chỗ thả nữa nên là giống như là mình chia để cho anh em chơi, chứ cũng không có phải là bán cái loại cá thủy sinh này là chính nha. Trại mình chỉ là làm cá giống thôi. Thế nên anh em cứ mua thì mình sẽ vừa bán vừa tặng cho anh em nhiều về ngắm cho nó đã. Với cả những cây rong tỉa bảo tháp này. Rong tỉa bảo tháp này bây giờ thì là mình chia với anh em là 1k một ngọn nha. Rất là rẻ nha anh em. Hồi trước đó là mình mua mấy ngọn này là 3 đến 4k trên một ngọn á. Mà cái ngọn nó chút xíu không phải được to như thế này nha anh em. Anh em thấy không? Cái ngọn này nó rất là to, rất là nhìn rất là dày luôn. Còn những cái cây mà bên ngoài, ví dụ như là cây thủy trúc nè, thủy trúc anh em cần thì cây này mình tặng. Rồi cây lan nước phía kia nữa. Nhưng mà lan nước thì đợt này mình tạm hết rồi. Tại vì mình phải chiết mang ra ở ngoài chỗ cái khu vực mà mình mới đào mấy cái ao cá mini á anh em. Mình ra ngoài đó để trang trí, mình chừa rất là nhiều đất ở chỗ đó. Chút xíu nữa sẽ cho anh em ra ngắm cái khu đó trước nha. Rất là đặc biệt. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua bên mương cá Ranh Chu nha. Tụi cá bảy màu bây giờ nó bơi ra quá trời luôn nè. Ôi, số lượng nè anh em, số lượng đã chưa. Này mà làm một vợt thôi là không biết bao nhiêu con luôn ấy. Ôi, có em cá này bụng rất là to luôn, không biết của dòng gì nữa. Nó lai với nhau rồi anh em thấy cái đuôi nó không? Vừa trắng trắng và có chấm bi nè. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ qua bên mương cá Ranh Chu nha. Đây mình lấy cái ghế này mình ngồi. Con Ranh Chu siêu béo nó nằm ở trong kia kìa. Ui, có nắng chiếu vô người nó rất là đẹp luôn anh em ơi. Mê ly luôn á. Rồi, mình sẽ ngồi đây nha. Bây giờ ngồi đây gọi tụi nó ra. Đó, chưa gì mà thấy mấy con cá bữa mình mua mình thả nè. Này nó xuất hiện rồi anh em ơi. Ý, chà chà chà. Tụi này cũng rất là khôn nha. Cái giếng trời này mình mới đào hồi nãy thôi. Mà anh em thấy là tụi nó là phát hiện cái chỗ này, thấy mình đi ra là nó ra đây nó đòi ăn nè. Sẽ cho ăn trùng chỉ. Trùng chỉ của mình nó có cái ván ván đó là do cái con trùng huyết nó vô nó làm tổ anh em à. Thế nên là nó ra cái con đó nha. Rồi bây giờ cho nó ăn nè. Ăn đi. Hôm bữa mình mua 5 con cá nhỏ thì đến bây giờ nó vẫn còn y nha anh em. Rất là vui. Trùng chỉ không ăn mà nó cắn cái tay mình. Mấy nhỏ này khờ ghê vậy. Rồi có một con ăn rồi nha anh em. Mấy con Ranh Chu này mình nuôi mình cũng ít tương tác với nó lắm. Nhưng mà anh em thấy nè, mỗi lần mà mình đi ra cho ăn là gì đó bu nó quấn quýt ở bên tay mình á. Con cá màu trắng này là nó bị celo giống như bên cá beta ấy. Nó chỉ lên một xíu màu vàng kem ở phần đuôi thôi, anh em thấy không? Rồi còn phần thân trên đó là nó không có màu gì hết, nó chỉ có màu trắng thôi. Rồi mình sẽ thả này ra nha. Chắc có lẽ cái con cá Ranh Chu màu đỏ cam kia nó thấy tay mình nó sợ quá, nó không có dám bơi lại.
Anh em nhìn tụi nó ăn nè. Ui, cá muống ở bên đây có bầu rất là nhiều nè. Chút xíu nữa mình sẽ nói mẹ ra ngoài đây tách đẻ. Hay cái bọn cá này có nắng chiếu vô đẹp quá anh em ơi. Đó, siêu phẩm siêu phẩm. Siêu phẩm của cái mương này tới rồi nha. Đang trong kia kìa. Vẫn chưa chịu đi ra sao? Đó, nó quẹo ra rồi anh em ơi. Trời ơi, cái màu nó đỏ đã ha. Nhiều anh em hỏi mình cá ranh chu sao nuôi ở trong cái mương như thế này, không có oxy, không có lọc gì mà tụi nó sống vẫn được như vậy á. Thì nó đơn giản hơn anh em, tại vì mình nuôi rất là thưa. Như ở đây mình nuôi chỉ có 2 con cá lớn với lại 5 con cá nhỏ. Ở trong cái mương này nó rộng tầm khoảng gần 1 mét với dài 5 mét. Đây mà mình trồng rất là nhiều cây trong đây luôn. Mấy cái cây rong này nó lọc nước rất là tốt nha. Nước trong sạch không có mùi hôi luôn á. Trời, con cá này bữa nay là có thêm 5 con cá ranh chu vô đi nữa, nên là tụi nó mỗi lần đi là nó kéo nguyên một cái đàn quân đi vậy đó. Là mấy con cá muống không dám vô ăn nè, đứng canh canh ở ngoài thôi, ghê chưa? Đâu có con cá muống này dám bay vô đâu, nó sợ mấy con cá to lắm. Để mình cho tụi nó ăn thêm chút xíu nữa nha. Đây, mình sẽ thả một cục trùm chỉ vô cái góc bên này để cho mấy con cá muống nó lại nó ăn nữa. Rồi thì mấy con này nó qua nó giành tiếp nè. Cái con cá mà hôm bữa mình nói mình thích nhất nè, nó giữa màn hình đây anh em thấy không? Cái đuôi của nó có cái viền nhìn rất là đẹp. Giống như một cái bông hoa đúng không anh em? Con cá này là mình nuôi nó hơn 1 năm tuổi. Wow, này cái đầu nó kìa anh em. Ui, cái đầu nó giống như là nó lên tin bên cá bảy màu vậy đó. Nó kiểu nó gồ gồ lên á. Cái mặt nó rất là tròn. Rồi, dễ thương quá. Em cá muống đây nè. Cái cá này là lúc sáng mẹ mình cũng cho nó ăn rồi. Thế nên là bây giờ nó thấy trùng nó ăn cũng từ từ thôi, chứ nó không có vồ vập như lúc trước à. Lúc trước nó đói là nó sớm vào nó ăn dữ lắm. Rồi bây giờ mình sẽ qua bên mương tép quay cho anh em xem. Rồi dắt anh em ra ngoài sau phòng mình nha. Bên đây mình đang ươm những cây ấu thái nè. Mình sẽ không có trồng cho nó lúc cái củ nha nè, mình cắm sơ sơ thôi để cho nó có một cái điểm tựa, nó bám cái gốc cây á vô trong cái thổ đất mình trồng ở đây. Đấy, thì nó hút chất dinh dưỡng, cái rễ nó bám vào đất được, nó hút chất dinh dưỡng thì nó sẽ ra lá lại nó tốt hơn, và nó ra cái cành đó, nó ra cái cọng dài hơn á. Lúc đó mình sẽ chuyển nó qua những cái hồ có mực nước cao hơn nha. Còn bây giờ thì ươm nó ở trong đây. Mình cũng mới phát quang mấy cái rong này ra thôi nè, chứ chưa có tỉa được nữa. Trong đây là mương tép xanh. Anh em thấy nó đang ăn lá dâu lục đó anh em. Đó, mẹ mình rất là cưng cái tụi tép này nha. Ở phía sau nhà là trồng dâu để mà đi hái lá rồi lục cho tụi nó ăn luôn á. Còn ở trên đây là cây thị trúc nè. Thị trúc này là anh em trồng ở dưới nước cũng đẹp nè, anh em trồng ở ra ngoài đất cũng đẹp nha. Mấy cây lan nước này nè, ôi đây đây. Đó, mình sẽ chiết mấy cái cây này ra nè anh em. Nó có cái rễ anh em thấy không? Mình chiết nó rồi mình mang ra ngoài sau, mình trồng vào chỗ cái khu mới đào ao của mình ấy. Ở dưới đây là tép đỏ, bọn nó ăn lá dâu cũng rất là dữ luôn á. Ôi, để mình quay cho anh em xem con tép khổng lồ.
con này rất là khổng lồ luôn nha anh em. Đảm bảo là anh em chưa thấy luôn á. To lắm nha. Ôi nó trốn rồi anh em ơi. Đây, chỗ này có rất là nhiều con tép to luôn nè. Nó đang ăn lá dâu ở trên cây rong này nè anh em. Chút xíu nữa mình ra ngoài sau á, ra chỗ cái khu nuôi cá học sinh của mẹ mình. Hôm bữa mẹ làm sảy một con tép đỏ vào trong cái thùng xốp. Nay nó to chà bá luôn anh em ơi. Ở đây rất là nhiều, mà chỗ này nó ngược sáng nè. Làm sao cho anh em thấy đây. Nhiều nha. Đây có mấy con chỗ này nữa nè. Bọn nó đang ăn lá dâu ấy. Thôi bây giờ mời tất cả các anh em cùng mình ra phía sau để tham quan cái khu mình mới vừa đào ao nha. Mời tất cả các anh em đi dạo với mình quanh ở cây vườn mình chút xíu nha. Đó, anh em thấy không khí Tết chưa? Bên đây đây, mẹ mình trồng rất là nhiều rau để ăn Tết nè. Có xà lách nè, có hẹ, rồi có hành nữa. Đây rất là nhiều, có ngò nữa nè anh em. Có cải tầng ô. Nhìn cái vườn của mình đây anh em thấy đã không? Nhưng mà ngoài đây là hơi nắng nha. Nè, chỗ này có một mảnh trồng cải cây nè. Cái này nấu canh ăn rất là ngon nha. Rồi còn mấy cái cây này là mấy cây hoa. Mẹ mình trồng nó để chuẩn bị Tết đó, là sẽ bứng chia tụi nó ra các nơi á, nó nở hoa nhìn cho đẹp. Thì đã lắm, xà lách nè anh em ơi. Anh em thấy mê chưa? Có trái bí luôn. Đấy, và phía bên kia là cái lều của mẹ mình. Dưới đó cũng để được 12 thùng xốp nuôi cá bị màu đó. Còn phía sau cái lều đó là một cái chỗ để nuôi cá múng. Mình nói với anh em con tép siêu to khổng lồ. Lại đây nè. Đảm bảo là anh em chưa thấy con tép nào to như con tép này luôn á. Nhìn nó dã man lắm anh em ơi. Đấy, có mình nó sống ở đây thôi. Không có bị tranh giành thức ăn thì tụi tép này nó lớn cũng rất là dữ nha. Nó to cũng bằng gần một nửa ngón tay út của mình rồi nè anh em. Bơi rất là lanh lẹ luôn. Đây, rồi bây giờ chúng ta sẽ qua những cái ao mini của mình nha. Anh em thấy chưa? Đó là những cái ao mà mình với mẹ mình mới vừa đào đấy. Trong đây mình cũng có trồng một ít cây rồi. Là trồng cây ấu thái thôi. Với lại mình thả một ít bèo rễ đỏ nè. Với lại cây cỏ đồng tiền. Rồi cây cỏ đồng tiền này anh em thấy nè. Cái lá của nó rất là đẹp. Để mình lấy nét. Đấy. Cái lá của nó rất là đẹp nha anh em. Còn cái cây ấu thái nè. Cái này thì nó chưa có nhiều lá lắm đâu anh em ơi. Cỡ vài bữa nữa kìa. Cái lá nó sẽ dày hơn. Và cái loại cây này là ban ngày là nó sẽ xòe cái lá ra, giống như là để nó hấp thụ ánh sáng, ánh nắng vậy đó. Cái ban đêm là nó sẽ co lại. Nó rất là hay. Và cái cây này ở dưới cái lá của nó sẽ có màu đỏ. Cái này là chưa có đủ nắng, với lại mình mới trồng cái cây nó chưa có sung anh em. Chứ vài bữa nữa mà mình trồng á thì nó sẽ cho ra hai cái màu tương phản rõ rệt luôn. Là phần trên là sẽ là màu xanh, dưới này là màu đỏ nè. Nó nhìn rất là đã. Để mình quay cho anh em xem tổng quan những cái ao ngoài đây nha. Tại sao mà mình không đào cái ao này nó thẳng hàng, nó sát vô. Hôm bữa mình cũng có ý định đó. Thì vì mình mua những cái thùng nhựa này nè về cũng còn rất là nhiều. Mình định là làm 2 dãy. Một dãy ở bên đây với lại một dãy bên đây thẳng hàng luôn.
Mình tính trồng như vậy mà mẹ mình nói là nếu mà làm thẳng hàng thì nó sẽ không đẹp. Nếu mà làm thẳng hàng thì làm thêm cái mương nữa chứ đào đất chi cho nó mất công. Đó. Cái mẹ mình nói là trồng những cái làm những cái hồ cá này á nó tự nhiên, cho nên nó xen kẽ, nhìn nó giống ngoài tự nhiên á, thì nó sẽ đẹp hơn. Hồ này mình mới set up được 2 ngày thôi anh em ơi. Hôm bữa là mình quậy đất lên đó, nên là mấy cái thân của cây cỏ đồng tiền này nó hơi bị ám cái màu vàng vàng của bùn ấy. Anh em thấy tự nhiên không? Đó. Mình làm những cái ao này á để gợi nhớ lại tuổi thơ của mình. Hồi nhỏ là mình hay ra ở ngoài ruộng á, mình đi tìm những cái ao nước rồi mình bắt cá bảy màu ở dưới đó. Nhớ hồi đó là mình tìm được cái ao đó có rất là nhiều cá ở dưới luôn ha, và phần ở trên đó là có nhiều bèo tây lắm. Cái bèo đó là nó kiểu nó to to vậy nè anh em, chứ nó không có phải nhỏ nhỏ như bèo rễ đỏ hay là bèo Nhật đâu, nó to khủng lắm. Cái mình mới bắt cá bảy màu ở ngoài cái ao đó về nhà mình nuôi. Mình bắt về mình thả chung với tụi cá ở nhà được tầm khoảng 2-3 ngày ấy, mấy con cá nó lắc, nó lay luôn mấy con cá ở nhà mình luôn. Cuối cùng là nó chết, gần như là hết số cá bảy màu của mình luôn á anh em. Chỉ còn được có vài con, cái mình gầy ra lại. Thì những cái ao này thì mình sẽ làm cho nó giống như những cái ao mà tuổi thơ của mình ha. Mình sẽ cho nó ở sát dưới mặt đất nè, rồi mình sẽ trồng bèo, chủ yếu ở đây là trồng bèo tây đỏ thôi. Bèo rễ đỏ chứ, mình nhầm. Chứ cái này mà trồng bèo tây thì chỉ cần thả tầm khoảng 3-4 cái vô là nó muốn kín luôn cái ao mini này của mình rồi. Cái ao này để mai mốt nước nó trong nè, mình set up thêm cây, rồi mình thả cá vào trong này á. Mình sẽ quay lại cho tất cả các anh em xem nha. Thì cái chỗ này làm ra chủ yếu là để thư giãn thôi, chứ nếu mà làm để làm cá bảy màu để bán thì cái chỗ này ha là mình làm cũng phải được 4 dãy thùng xốp anh em. Đó là nuôi được tầm khoảng mấy chục bầy cá nữa, nhưng mà mình không làm như vậy ha. Ở đây là mình chỉ để thư giãn thôi. Đó, mình bên trong kia là phòng của mình. Đó, mình hay ra ngoài cửa sổ mình nhìn cá, mình ngắm cá nè, cho nên là mình quyết định là đào những cái ao cho nó ở gần cửa sổ chút xíu để mình ngắm. Rồi ok, video đến đây nó cũng rất là dài rồi, nên là mình xin phép kết thúc video ở đây nha. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem hết video của mình. Nếu anh em thấy video này hay, hãy nhấn cái nút like để ủng hộ mình, và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Bye bye tất cả các anh em.